Hello anh em, chào mừng anh em quay trở lại với channel mình. Thì ngày hôm nay sẽ là một cái clip ẩm thực nè anh em. Thì anh em nhìn này, đây là củ mì đó, thì đây là bột chiên giòn. Thì bữa mình làm cánh chiên ở giờ còn xíu này anh em. Ngày hôm nay mình sẽ làm món đó chính là củ mì chiên. Thì anh sẽ như thế nào nha anh em. Và bây giờ mình sẽ bắt đầu đi lột củ mì này nha anh em. Củ mì này chưa lột vỏ này, ok đi. Thì ngày hôm nay có sự hiện diện của thằng em mình đây các bạn, lâu quá nó chưa lên clip. Bạn đó thì chúng hai tụi nó sẽ phụ mình làm cái này nha anh em. Đó, bây giờ mình bắt đầu đi lột nha anh em. Ta cùng đi đến chỗ xa xôi, ta đã trải qua gia sử phong ba bụi trần, hãy bước lại sau những năm tháng bên nhau, cứ vui tươi cười hoài đời giống như bức tranh thêm màu sáng tươi. Đoạn đường đi phủ lắng trong đời xa xưa vui mơ, tương lai đang chờ thì anh xin nguyện yêu em dù có thế nào. Nàng hương hoa tỏa khắp nhân gian đã đi nhẹ nhàng, chờ em đến có em bên đời, hãy ôi sao bình yên sẽ mãi gần lại. Sẽ minh chứng tình anh với em, mong đến khi ta gặp nhau những đêm buồn tàn đêm chắc chắn sẽ kinh nhịp từ phút giây này, mong ta mãi bên nhau nguyện sẽ không thay đổi lòng. Bạn từng tới ơi bạn từng tới sông phố miên man áng mây nhẹ nhàng, bạn từng tới ơi bạn từng tới sưởi ấm trong nắng chan hòa. Bạn từng tới ơi bạn từng tới ta sẽ đón em về nhà, bạn từng tới ơi bạn từng tới sẽ không rời xa. Anh ơi có bao nhiêu 60 năm cuộc đời. Thì nãy giờ mình cũng đã làm xong rồi anh em. Đây này, đó, anh em nhìn miếng rất là đẹp luôn không? Móng. Thì bây giờ chỉ tới công đoạn khuấy bột. Giờ mình khuấy bột này, cho một ít nước vô, khuấy lên. Các bạn nhìn để cho. Thêm xíu nước nữa. Xong rồi các bạn. Bây giờ mình sẽ bắt đầu đi chiên nha. Ok anh em, về nãy giờ mình cũng đã làm xong rồi anh em. Thì chảo dầu cũng đã sau đầu, về bây giờ mình sẽ bắt đầu nhúng cái củ mì vào. Làm miếng đây này. Đó, nhúng vô. Ê gì bữa mình làm cánh xiên chiên giòn luôn anh em. Đó, chục đẻ chưa. Miếng nữa này.
Hồi giờ mình cũng chưa ăn cái đây luôn anh em. Cái đây cũng mới ăn lần đầu à. Chục, nhìn bé chưa, thằng nào chịu nấu nữa. Đây mấy miếng mặn mặn nhúng xuống. Chờ giờ chín. Đẹp chưa anh em? Thì nãy giờ mình cũng làm xong rồi anh em. Đây này. Trời, đẹp chưa? Nhìn miếng là thèm chết khiếp luôn rồi. Để chưa? Giờ mình sẽ với hai này sẽ review cho anh em xem nha. Rồi thành quốc miếng ơi. Mình làm miếng đây nha anh em. Thì mình mời anh em nè. Mời anh em nha. Chấm ớt tương. Chấm ơi. Đây là chiếc ớt tương này. Mời anh em miếng nha. Từ làm hết miếng đều mình chỉ nêu cảm nhận cho anh em xem. Cảm nhận của mình khi ăn lần đầu tiên á thì thấy nó giòn, rồi củ mì nó ở trong nó không có giòn anh em, nó bột bột. Nói chung là nó hòa nghiện rồi, ngon lắm. Vậy giống khoai tây hả? Giống khoai tây chiên. Sao người Quân thấy ngon? Mình thấy là nó thơm thơm anh em. Rồi có giòn giòn tan tan anh em à. Ngon lắm. Rồi giờ mình guốc miếng nữa nha anh em. Trùng ngon quét không thôi chịu nấu. Làm miếng nữa này. Mời anh em miếng này nha. Mời anh em miếng nữa nha. Giòn. Em biết. Rất là giòn luôn. Ai chịu nấu. Rất là ngon, đẻ. Món này rất là ngon, mình khuyên anh em nên làm thử nha. Để đấy anh em. Món này mình cũng ăn lần đầu tiên luôn chứ mình chưa ăn bao giờ hết. Mà anh em miếng nữa nha, chục đẻo quá. Củ mì nó ngọt ngọt, cái ngon lắm anh em. Đẻ. Thì mình mời anh em miếng cuối nha. Chứ số lượng mình không ít, còn nữa mình còn 2 miếng nữa thôi. Đó, anh em thấy chưa? Giờ mình với này sẽ làm miếng cuối. Anh em miếng cuối à. Anh em xem thông cảm nha. Để lấy anh em. Thì mình cảm ơn anh em để xem clip của mình. Thì video của mình thì hơi xàm chút xíu, mong anh em thông cảm nha. Thì bây giờ mình sẽ với máy này sẽ kết thúc clip.
Giờ thì bye bye, hẹn gặp lại các anh em các video lần sau. Bye bye. Bye bye anh em. Bye bye. Bye bye.